Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi nhận được một đĩa CD, người gửi là người mẹ đã chết 25 năm. Trong đĩa CD cũng là một đoạn video, một khuôn mặt phụ nữ hiện ra. Là khuôn mặt của người mẹ, bà ấy đang cười với tôi. Chuyển đổi màn hình, cảnh đã thay đổi, góc nhìn chụp cũng rất lạ. Mẹ ngã xuống đất, đầy máu. Người đàn ông rớt bà ấy từ từ quay lại. Không nghiêng lệch, đó vậy mà là khuôn mặt của cha tôi. Ông ta phát hiện người quay video, hình ảnh rung chuyển dữ dội, người quay video sợ hãi, liều mạng mà chạy. Một mớ hỗn độn, máy ảnh hạ cánh, người cha bắt được hắn. Người đó là tôi khi tôi còn nhỏ. Không biết tại sao, tôi không có ấn tượng gì về nội dung trong video, như thể nó không tồn tại trong ký ức của tôi. Tôi tắt máy tính, nhưng không có rút file CD ra, cũng không nói với cha về việc đó. Trước khi mọi thứ trở nên rõ ràng, tôi không chọn cách đối đầu với cha tôi. Nội dung trong đĩa. Một là tôi tạm thời không thể chắc chắn về tính xác thực của đĩa CD này. Thời đại thông tin, chi phí làm giả quá thấp. Hơn nữa chất lượng hình ảnh đó rất kém, rất nhiều chi tiết tôi chưa kịp nghĩ kỹ. Thứ hai, tôi không biết là mẹ tôi ghi lại cái đĩa này cho cha tôi, hay là người khác. Vì mục đích gì? Tại sao sau hơn 20 năm lại gửi đĩa CD này tới đây? Là có người bí ẩn nào đó? Hay là đối phương muốn làm gì? Thứ ba, nếu nội dung của video là thật, nếu cha biết tôi đã xem nội dung trên đĩa CD rồi, tình cảnh của tôi chưa chắc đã an toàn. Nhưng chuyện này mà tra ra, không phải là không có cách. Gói hàng này thật sự tồn tại. Miễn là gói hàng này được nhận thông qua kênh bình thường, vận chuyển, tôi có thể tìm ra người gửi thông qua manh mối này. Bất kể mục đích của đối phương là gì, chắc vẫn còn có khả năng theo dõi chuyển động của gói hàng này. Sáng hôm sau, tôi xin đơn vị nghỉ vài ngày. Tôi đã đến Vân Nam một chuyến, đến một thị trấn quận địa phương nơi gói hàng được gửi đi. Gói hàng được gửi từ cửa hàng chuyển phát nhanh từ thị trấn. Đi tìm theo mã vận đơn, tôi tìm thấy bên nhận vận chuyển, nhân viên gói hàng. Gói hàng này, đối phương dường như có ấn tượng. Tôi nhớ ra rồi, anh ấy tự mang đến gửi đi, đơn hàng cũng tự điền. Tôi không biết ở đâu, nhưng mà thỉnh thoảng anh ấy sẽ đến chỗ chúng tôi. Ông chủ có gói hàng của tôi không? Có người đi vào từ phía sau tôi, là chàng trai, 20 tuổi, cao gầy. Trông cũng đẹp đấy, nhưng lại khẩu xà tâm Phật. Khi tôi quay đầu nhìn lại, đối phương cũng nhìn tôi rồi nhíu mày. Đột nhiên quay đầu rồi chạy gấp rút. Bản năng đầu tiên của tôi nói cho tôi biết là anh ta có vấn đề. Tôi vội chạy đuổi theo và tóm được, vặn ngược tay của tên tóc vàng lại. Chạy cái gì? Một đứa con gái sao mà lại như vậy? Chàng trai quay đầu nhìn trộm tôi một cái, khuôn mặt cay đắng giờ khóc giờ cười. Chúng ta có thể nói chuyện hẳn hoi được không? Vì vậy, tôi đã giải thích cho anh ấy mục đích của tôi. Tôi đang nói đều là sự thật. Bạn nói Lý Hạc và Lưu Huệ Anh là cha mẹ của bạn. Vậy thì đúng rồi, cha mẹ bạn đã đưa bạn đến đây vào 20 năm trước. Nhất định không sợ chết mà vào núi Ai Lao. Ông nội tôi chính là người hướng dẫn viên năm đó, mà Lý Hạc đã tốn rất nhiều tiền để mời. Tóc vàng tên là Ngũ Ba Đông. Rất nhanh anh ấy đưa tôi về anh của anh ấy. Đây là nhà tôi. Ông nội chết cách đây không lâu, chưa đầy nửa năm. Tôi cũng đang sắp xếp đồ đạc của ông, mới phát hiện ra video đó. Đồ vẫn còn ở đây. Tôi nhớ còn có một cuốn nhật ký. Ngũ Ba Đông vừa nói vừa vào nhà lận nửa ngày mới tìm ra một cái bảng da bò màu vàng. Tôi lập tức mở ra và đọc nội dung trên. Chuyến này không nên đến, không nên mang người ngoài đến. Không ra được, thật sự không ra được. Không bao giờ như vậy. Chắc là tôi đã chọc giận tổ tiên. Ngay cả việc khóa ngược lại tổ tiên cũng không có tác dụng rồi. Ngày mồng 1 tháng 12 năm 1999. Hôm nay là ngày thứ 3 lên núi rồi. Nếu chúng ta thật sự không ra được, cháu trai tôi thì phải làm sao đây? Ba Đông còn nhỏ như vậy, còn chưa biết đi. Trên núi có sương mù, trong sương mù hình như có thứ gì đó. Ngày mồng 2 tháng 12 năm 1999, ngày thứ 4 rồi. Cô gái đó chốt rồi. Chỉ còn lại Lý Hạc và cô bé đó. Tôi đã ghi lại thông tin trên căn cước công dân của 4 người chúng tôi. Nếu cuối cùng không ai trong chúng tôi có thể ra khỏi đây, người nhận được quyển sổ này. Tôi cũng không biết bạn có thể giúp gì cho tôi. Ít nhất là nói với bên ngoài. Chúng ta chốt rồi. Đường xuất hiện rồi. Đường xuất hiện rồi. Chắc là tổ tiên đã nghe lời cầu nguyện của tôi. Nhật ký đến đây thì không có nội dung gì nữa. Ông nội anh còn nói gì nữa không? Tôi chỉ nhớ là khi tôi có ký ức, lúc đầu ông tôi không bao giờ lên núi nữa, cũng không cho tôi vào, cũng không còn là hướng dẫn viên nữa. Ông nội nói trên núi không hoan nghênh người bên ngoài. Ông ấy cũng nói rồi, đã thoát chết qua một lần rồi. Nếu thật sự muốn đưa người vào nữa,
Không may mắn mà còn có thể thoát chót lần thứ 2 đâu. Nói xong Mũ Ba Đông bỗng nhiên tràn đầy hứng thú nhìn tôi. Cô nói năm 99 đó. Cô cũng mới chỉ có 5, 6 tuổi. Sao cha mẹ cô lại đưa cô vào núi? Những người đi bộ đường dài dũng cảm, tôi không phải chưa từng thấy. Không có nhiều người mang theo trẻ em. Không sợ chớt. Bảo Anh trả lời chứ không bảo anh hỏi. Thần núi không chào đón người bên ngoài. Điều này thì tôi không rõ. Tôi chỉ biết là khi còn nhỏ chúng ta cũng vào núi. Chọn nấm để chơi cũng chẳng có chuyện gì. Tôi đã kiểm tra một số thông tin về ngọn núi này. Núi Ai Lao nằm ở trung tâm Vân Nam, tổng chiều dài khoảng hơn 500 km, độ cao tối đa khoảng hơn 3.000 m, là ranh giới giữa cao nguyên Vân Quý và dãy núi Hoàng Đoạn. Dây đã xảy ra chuyện gì đó. Nhưng không có nhiều thông tin, câu nói phổ biến là dãy núi này có diện tích lớn chưa phát triển. Địa hình rừng phức tạp, biến đổi khí hậu, khí độc nghiêm trọng. Nếu thật sự vào núi. Ông nội viết trong cuốn nhật ký, không nói một lời nào về việc Lưu Huệ Anh chết như thế nào. Điểm nghi ngờ duy nhất là trên núi có sương mù. Dường như có thứ gì đó trong sương mù khiến họ sợ hãi. Thật đấy, cô không nghi ngờ mẹ cô chết như thế nào sao? Không phải là tôi không nói thay ông tôi đâu. Nếu như chuyện này thực sự là do bố cô làm, chỉ cần bố cô sẵn sàng chi tiền, đúng là có thể bịt được miệng của ông nội tôi. Vậy thì cô không nguy hiểm lắm. Thật đấy. Tôi cũng tốt bụng mới gửi đĩa cho cô. Để cô đề phòng một chút. Tôi cũng không biết địa chỉ của gia đình cô. Trong sổ tay của ông tôi, nhớ nội dung trên thẻ căn cước công dân của gia đình cô. Tôi chỉ có thể gửi theo nơi cư trú ở trên đó. Lòng tốt, cô phải cảm ơn tôi mới đúng. Tốt bụng, tôi cười lạnh. Sau khi tiếp xúc với đĩa chỉ có thể xảy ra hai tình huống. Hoặc là đĩa không gửi được cho chúng tôi. Dù sao cũng đã lâu rồi, anh cũng không thể chắc chắn liệu chúng tôi đã chuyển đi hay chưa. Nếu có thể nhận được. Nếu như có thể nhận được, nhỡ đâu là cha tôi nhận thì sao? Bởi vì Ngũ Ba Đông thực sự viết người nhận. Thực ra là cha tôi Lý Hạc. Chỉ là trùng hợp với quê hương của chúng tôi thôi. Sau nhiều lần, đĩa vô tình đến tay tôi. Thằng nhóc này không thành thật, chắc chắn có chuyện gì đó chưa nói. Dẫn tôi tới núi xem nào. Không vào núi thì ở gần đó. Tôi mang một xấp tiền giấy đến trước mặt anh ta. Ngũ Ba Đông nhận lấy tiền vui vẻ làm việc. Dùng chiếc xe máy lai tôi đưa tôi từ con đường mà người dân địa phương thường đi đến chân núi. Nhiều nơi có thể nhìn thấy biển báo cấm vào núi. Cô đã bao giờ nghe tới cổ lầu Ai Lao chưa? Hồi nhỏ tôi nghe người già nói, trước đây chúng ta có một đất nước cổ xưa. Nhưng sau đó không biết tại sao lại biến mất. Tôi đã kiểm tra thông tin về đất nước cổ xưa, xuất hiện hơn 300 năm trước công nguyên, đến năm 109 sau công nguyên. Lúc đó, Hoàng đế Vũ Hán đem quân tấn công nước Ai Lao cổ đại và đưa nó vào phạm 6 cai trị của nhà Hán. Vương quốc Ai Lao không chịu sự cai trị của nhà Hán, nghỉ ngơi dưỡng sức. Khi đến thời của Hoàng Vũ Đế, quốc vương hiền lật của nước Ai Lao cổ đại lúc đó bắt đầu xuất quân tấn công biên giới Ai Lao và nhà Hán. Nói cũng lạ, Hiền Lập nhiều lần chiến đấu nhiều lần thất bại, đồng thời xuất hiện hiện tượng hâm mộ của 6 vị hầu vương chết trong chiến tranh ở Ai Lao bị hổ đào ra, thi thể cũng bị mãnh thú ăn thịt. Nghĩ tới những chuyện sau khi xảy ra ở nước Ai Lao cổ đại, tôi đột nhiên liên tưởng một số thứ với mọi thứ. Dần dần bắt đầu nhận ra một sự thật khủng khiếp.